Chào mọi người nhé. Có yêu cầu là mình sửa lò vi sóng. Mình thì thường sửa vi sóng mình không mấy khi mình mang vào cái chỗ bàn làm việc mình sửa đâu. Hôm nay thì hướng dẫn cái lồi cơ nhá. Thấy khách đang nấu thì nó bụp một phát là nó mất nguồn đấy. Nên là mình cắm thử nhá, cắm phần bóng chống chập này, bật nguồn lên này, không có hiện tượng gì xảy ra nhá. Thấy bác khách báo là bác hay vận cái chế độ này, chế độ phát vi sóng này, bật mắc công suất nhá. Mình thường bật mắc công suất này là hay bị hỏng súng vi sóng đâu nhá. Mình cũng khuyên là mình hay để ở chế độ 2 thôi, chế độ giữa 2 và mid này thôi. Khả năng là nó sẽ chết chập cầu chì tổng rồi, nên là nó mất hẳn nguồn đấy. Lò đã được tháo ra này và đang lò trong tình trạng mất hẳn nguồn nhé. Mình để thang đo thông mạch này. Đây cầu chì, đây cầu chì 6,3 này. Đấy. Cầu chì 6,3 mình đo không thông nhá. Không thông thì trước khi mình thay mình phải xác định xem là nó bị làm sao. Bị làm sao mà nó chết cái cầu chì này. Cầu chì này có thể là do chập súng nhá, hoặc là tụ tiếc nó thông vấn đề nhé. Thì mình sẽ đi check từng phần tử một này, xem nó bị nguyên nhân nào nó dẫn đến cái bị chập cầu chì nhé. Trước hết thì mình sẽ check súng trước, thang đo thông mạch này. Mình rút cái cực súng ra nhé, mình đánh dấu vào thì nó dễ. Xong mình cắm vào, cắm nguyên như thế nhá. Mình không có kinh nghiệm như thợ thì mình cứ tháo ra, nó cắm như nào thì mình lắp vào như thế. Nguyên tắc ấy, các bạn quên thì các bạn lấy cái điện thoại nhá. Thời ngày xưa mình sửa thì không có điện thoại viết này, đã có điện thoại này, các bạn quay vào nhá, sau các bạn mở lại là cách đơn giản nhất đấy. Để nó thông mạch này. Đo như này là súng đã thông nha. Đo xem nó có bị rò ra ngoài không. Thực chất là mình chỉ cần cắm vào một cực thôi, mình đo này. Đấy, mình để dẫn 20 mê nhưng mà không bị rò nhá. Vậy loại trừ súng nhá. Ngoài súng ra thì có thể biến áp nó chập. Mình đo hai cực biến áp với nhau, đo xem nó có dò ra vỏ không nhé. Rất nhiều nguyên nhân nó hỏng nhá. Cái này là chạy mạch điện tử này, nên là mình dò những cái phần đơn giản trước nhé. Mình kiểm tra phần đơn giản, mình kiểm tra cầu chì đây này. Cầu chì này, cầu chì cấp cho bên áp lò vi sóng không đứt nhá. Kiểm tra tụ. Đấy, các bạn nghe tiếng gì chưa? Mình đo hai chân tụ lò vi sóng là đang bị thông nhá. Mình chưa tháo cái gì nhá, đo thông nhá. Rồi bây giờ mình sẽ tháo rời ra để xem nó có thông, thực tế nó có đang bị thông nhá. Mình tháo chân cái ốc ở dưới này. Đó. Tháo rời ra. Đây, tháo rời ra này, xem nó có bị hỏng không nhá. Mình chỉ cần tháo một cực thôi, tháo một cực bên tụ này. Các bạn nhớ đánh dấu và quay video vào nhé, không phải mình cắm nhầm nhé. Mình không là thợ thì cứ đánh dấu vào.
đánh dấu từng bước một thôi. Đồng hồ vẫn để thông mạch này, mình đo đấy, các bạn nhìn này, nghe tiếng không, thông này, thông hai cực nha. Vậy là nguyên nhân lổ cái cầu chì này là do thông tụ nha. Đó, các bạn nghe đấy, mình sẽ thay cái tụ khác này. Tiện thể thì mình kiểm tra một cái diode nhá. Diode thì mình có thể vẫn để thăng vào thông mạch này. Mình đo xem nếu những cái nó bị thông nó sẽ thông, nó sẽ kêu luôn. Không mình sẽ đo để thăng đo diode này. Mình xem đo thêm độ giỏ của nó. Đây khó nhìn. Đồng hồ kim thì nó chỉ hơi nhích lên một chút đấy. Mình đo quen thì mình dùng đồng hồ số này. Các bạn dùng đồng hồ kim nhá, nó chỉ một chiều lên nhích một chút thôi. Đấy. Vậy không tiện thể để mình kiểm tra thôi, chứ còn mình đã check ra là tụ nhá. Mình lấy tụ mình thay vào nhá. Đây mình xem chỉ số tụ nó bao nhiêu mình sẽ thay nhá. Con này là 2100 VAC 0,9 này. Tụ 0,9 đấy mình vẫn có thể thay tụ 1 được nhá. Đây tụ của mình có tụ 1 này. Đấy, không phải cứ lúc nào cũng phải chuẩn xác nhé. Nó có sai số cộng trừ 5% này. Mình không nhớ thì mình cứ rút từng rác một này. Như bên này này, bên này thì chân to này, này chân bé này. Đấy, chân to chân bé thì mình phải thay cái chân khác, hoặc là mình làm sao để cho nó giữ chặt nhé, đảm bảo trong quá trình chạy nó không bị mô be nhé. Tại vì cái mình thay cái chân này là chân bé này. Đấy, mình bóp vào mình cắm, mình nay thử này. Chặt lích nhá. Bây giờ mình sẽ rút từng rác một. Đấy. Các bạn thấy kìm nó bóp nó có chỗ ra cho rất là nhẹ nhé. Cái lò này khả năng là cũng khá là lâu rồi. Mình bóp vào để mình cắm vào chân nhá, không thì mình sẽ phải đi thay chân đấy. Thay chân để khi mình cắm vào nó không bị màu ve, nó sinh ra, nói chung là màu ve nó sinh ra nhiều thứ lắm. Đây mình bóp chặt lắm này, lắc thử này, chặt lích luôn. Đó, mình lắp vào. Giờ mình lắp vào mình test nhá. Lắp vào sẽ test thử mình xem nhá. Sau khi thay tụ xong nhá, mình thay cầu chì vào. Nếu các bạn không có cầu chì 6,3A thì các bạn có thể thay tụ hay cầu chì 8A nhé. Hoặc là bí quá thì hay cầu chì 10A nhé. Mình thì không có, mình có như có 8A thôi, nên là mình thay 8A nhé. Mình cắm qua bóng chống chập này, bật lên này, vặn lên nhé. Này đã chạy nhá, đóng lên này. Đây là khi bạn thử qua bóng này nhá, nó sáng liên tục này là lúc nó đóng cho công suất, đóng cho súng đấy. Nó chạy một lúc nó ngắt đấy, ngắt chu trình quạt chạy như thế này là ok nhá. Còn nó bóng nó cứ sáng liên tục nhá, bóng sáng liên tục là cái tải súng thì nó bắn liên tục, hay là nó có vấn đề nhá, nó không ngắt là đang có vấn đề đấy. Đấy, nó đóng súng này. Đấy, đóng này, sau một chút chạy một chút này nó sẽ lại ngắt này. Bạn nhìn cái bóng nhá, chạy một chút nó đang có tải. Cái thời gian này nó quay này, chạy một chút thì cái bóng này nó sẽ lại tối lại. Đó, thế là ok nhá.
ok thì khi đó mình tắt đi, mình cấp nguồn trực tiếp này, thì lúc đó thì mình test thì nó an toàn thôi, còn xác suất hỏng thì nó vẫn có thể có nhé. Đây là dưa le mình vẫn còn thời gian này, bật lên này nó sẽ chạy trực tiếp ăn dòng nhé. Các bạn nhìn dòng này đấy, 1532W này, 6,7A này đó. Cái lò đã chạy, các bạn nhìn ở bên trong này đã quay nhá. Các bạn nhìn này, cái quay này, tay quay này. Đấy, cái đĩa nó quay này. Ăn dòng 6,7A là lò đã nóng nhá. Còn đây chạy 50W này, chạy sáng đèn này, các bạn nhìn này, công suất nó đóng lên này. Đấy, đóng 1500 là nó đã ăn công suất, là lò nóng ấy. Mình không cần thử nước nhé. Đặc điểm là khi mình sửa, mình có cái đồng hồ này, mình dựa vào cái ăn dòng này mình sẽ biết được cái bệnh thực tế của nó đang bị làm sao nhé. Thế là ăn nó chỉ có 300W thôi, thì khi đó súng chưa phát ra sóng V3 nha, thì nó sẽ không ăn tới 1500 nhé. Có những súng thì nó chỉ ăn 1200 thôi nhá. Đấy, đây coi là ăn 1500 này. Đấy, vậy như này là các bạn test hết chu trình là nó đã ok rồi. Đây thì mình chờ nó, đây mình để có 3 phút đây. Đó, đây là mình test cái lỗi mất nguồn nhé. Mình đã dò ra nguyên nhân của nó. Đó, nguyên nhân thực tế đấy, là hỏng cái tụ nhé. Đây, hỏng cái tụ mình đã thay đây. Tụ của nó là 0,91, mình đã thay tụ 1 microfarad nhé. Đây nó bị chập hai cực của tụ này, gây ra nó bị mất nguồn đấy. Đấy, các bạn nhìn này, cái này nó chạy mạch nhá, mình mở ra cái chạy mạch, nhưng mà mình định nó mà hỏng mạch thì mình sẽ chỉ cho các bạn cách độ nguồn hay như thế. Nhưng mà đấy, các bạn nhìn này, nó đang bị chập tụ đấy. Vậy con lò vi sóng này đã ok nhé. Đấy, đấy, thế là xong nhá. Khách vui thì mình cũng vui nhá, ok nhá. Mình xin kết thúc video đây nhá. Lần sau có nó cái lò điện tử hay gì mình sẽ chia sẻ thêm về lò vi sóng nhé. Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Nhớ like cho mình nhé. Cảm ơn các bạn like cho mình nhé. Và nếu mà có thể chia sẻ hoặc là comment để cái video nó tăng tương tác, thì để kênh của mình sẽ được đề xuất với nhiều người hơn và chia sẻ được nhiều hơn. Cảm ơn các bạn đã xem.